Gặp ăn xin trong FF. Cầm chục vui là mày bắt như con hổ. A few moments later. Dạ, hoàn cảnh của em bây giờ nó khó khăn dữ lắm. Mong là tập đoàn Tôm Hoa Sen nhìn thấy được hoàn cảnh của em mà giúp đỡ. Bữa trước em ăn cắp tiền cũng dở 20 triệu đi nuôi gái. Xong bây giờ gái ăn hết tiền rồi, bây giờ em không còn nhà để về nữa. Tôi làm